Máy Hàn Việt Nam xin gửi tới toàn thể quý khách hàng lời chào trân trọng cùng lời cảm ơn chân thành nhất vì thời gian qua đã luôn tin tưởng lựa chọn và đồng hành cùng đơn vị chúng tôi trên con đường kinh doanh. Trải qua nhiều năm đi vào hoạt động, chúng tôi tự hào là địa chỉ uy tín hàng đầu, chuyên nhập khẩu, phân phối, bảo hành, sửa chữa máy hàn, linh kiện máy hàn, cắt. Chúng tôi liên kết hợp tác với các đơn vị sản xuất máy hàn, máy cắt uy tín trong và ngoài nước, chủ động về nguồn hàng đầu vào, không qua trung gian, chính hãng 100%. Từ đó, sẵn sàng cung ứng kịp thời máy móc khi khách hàng có nhu cầu với mức giá cực kỳ ưu đãi. Tính tự động hóa cao, vận hành êm ái, mẫu mã đa dạng, tiện ích khi sử dụng. Từ đó, trở thành sự lựa chọn số 1 cho mọi công trình. Đẩy nhanh tiến độ thi công, giúp người lao động giảm thiểu thời gian cũng như công sức, lại đảm bảo an toàn tuyệt đối khi sử dụng. Đến với chúng tôi, khách hàng sẽ được tư vấn kỹ càng về từng dòng máy, bảo hành dài hạn, phục vụ chu đáo tận tình, cùng dịch vụ sau bán hàng chuyên nghiệp, giá thành cạnh tranh bậc nhất. Để đẩy mạnh hiệu quả công trình, đừng quên lựa chọn các dòng máy móc công nghệ cao do Máy Hàn Việt Nam cung cấp. Địa chỉ km 15+500, Đại lộ Thăng Long, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội. Hotline 0947